Máy hàn laser cell pin là thiết bị chuyên dụng trong lĩnh vực sản xuất pin lithium, pin năng lượng mặt trời và các dòng pin công nghiệp, dân dụng. Sử dụng công nghệ hàn laser sợi quang tiên tiến. Máy cho phép thực hiện các mối hàn siêu nhỏ, chính xác và chắc chắn tại các điểm tiếp xúc giữa cell pin và các linh kiện kết nối như tab, bus bar hoặc đầu cực. Với ưu điểm vượt trội như tốc độ hàn nhanh, độ ổn định cao, nhiệt ảnh hưởng thấp và không gây biến dạng vật liệu, máy hàn laser giúp nâng cao năng suất, đồng thời đảm bảo chất lượng và độ an toàn cho từng cell pin. Thiết bị này đặc biệt phù hợp cho các dây chuyền sản xuất pin yêu cầu tự động hóa cao và độ chính xác tuyệt đối.